Trứng xuất hiện khắp nơi, trong mì, trong cơm, trong món ăn vặt. Những điều này đã tố cáo sự yêu thích đối với trứng của người Hàn và người Nhật. Theo thống kê của Hội đồng Tiêu thụ Trứng Quốc tế International Egg Commission, thì một người Nhật trung bình ăn 320 quả trứng một năm, đứng hạng thứ 3 toàn cầu. Như vậy tính ra cả năm chỉ có hơn 1 tháng là người Nhật không ăn trứng. Ngoài ra, nếu có ai thích anime thì hẳn phải quen với trứng lười Guyetama, một quả trứng được nhân hóa mà người cực kỳ yêu thích. Guyetama, quả trứng lười được nhân hóa, là một nhân vật được người Nhật yêu thích. Bên cạnh đó, người Hàn cũng không kém khi mà ác bệnh về trao đổi chất do ăn trứng được xem là một trong những vấn đề được nhiều người quan tâm. Điều này cũng dễ hiểu vì trứng gà hầu như luôn xuất hiện bên cạnh các món ăn nổi tiếng của nước này. Cụ thể thì hãy xem clip sau để thấy được sự u mê không lối thoát của Hàn và Nhật với món trứng gà nhé. Ramen. Chúng ta đã biết ramen là một món mì nổi tiếng của Nhật với nhiều phiên bản khác nhau như ramen miso, ramen bò, ramen thịt ba chỉ, ramen tempura. Song có một sự thật là bát ramen nào cũng phải có một quả trứng. Chỉ cần lên mạng tìm hình của mì ramen Nhật, cam đoan trong 99% kết quả đều có một quả trứng. Trong thực tế, chúng mình đã đặc biệt gõ từ khóa ramen không trứng mà vẫn gặp khó khăn trong việc tìm một bát mì không trứng đấy. 99% các bát mì ramen đều phải có một quả trứng. Cơm trứng sống là một món ăn nổi tiếng của Nhật. Đây là món ăn thường xuyên của người Nhật mỗi khi quá bận rộn, chỉ cần một bát cơm nóng bốc khói và một quả trứng. Bình thường, người ta sẽ tạo một lỗ nhỏ trong bát cơm, đập trứng vào, sau đó dùng đũa khuấy cho trứng vỡ ra. Phần cơm nóng sẽ làm chín phần nào trứng sống nên thực ra món ăn này không kỳ lạ như mọi người vẫn tưởng. Cơm đập trứng sống là một món ăn đặc trưng của đất nước mặt trời mọc. Ramyeon của Hàn có thể xem như anh em cùng cha khác, ông nội với ramen Nhật Bản. Và cũng như ramen Nhật, thật khó để tìm một bát mì ramyeon không trứng, hiếm có bát mì ramyeon nào không có trứng. Mì Hàn Quốc có nhiều loại, từ ramyeon bình thường đến jjamyeon, mì tương đen và mì lạnh. Tuy nhiên bát mì nào cũng có một quả hay nửa quả trứng. Nếu có gì khác biệt so với ramen thì trứng trong ramyeon của người Hàn thường là một quả trứng luộc chín đơn giản. Bibimbap. Có thể nói, trứng là tinh hoa của bibimbap, theo nghĩa đen. Bởi vì ở trung tâm mỗi thố cơm bibimbap đặc trưng của Hàn Quốc đều phải có một quả trứng, hay lòng trứng vàng ống, xếp xung quanh lần lượt là các món ăn kèm. Các món ăn kèm trong bibimbap có thể rất đa dạng và thay đổi được như cà rốt và củ cải sắc miếng, thịt các loại, giá đỗ và rau trộn. Tuy nhiên có một điều bất di bất dịch, đó là quả trứng nằm giữa. Quả trứng lòng đào, tinh hoa của bibimbap. Tteokbokki là món ăn vặt nổi tiếng của người Hàn và hẳn là một trong những món đầu tiên người ta nghĩ tới khi nói đến ẩm thực Hàn Quốc. Và tương tự với những món kinh điển khác của Hàn, quả trứng cũng xuất hiện. Có nhiều lý do, tuy nhiên lý do lớn nhất có lẽ là do tteokbokki thường rất cay, nên một quả trứng luộc có thể trung hòa được vị cay đó. Tteokbokki cũng có trứng, tạm kết. Thực ra thì không chỉ những món ăn kể trên, người Nhật và người Hàn cũng sử dụng rất nhiều trứng trong các món thường ngày, ví dụ như omuri, cơm trùng trứng của Nhật hay các món trứng luộc được ăn trong nhà xông hơi của Hàn. Tuy nhiên những món ăn trên chính là những đại sứ thương hiệu nổi tiếng nhất của ẩm thực Nhật và Hàn nên đã được lấy ra để chứng minh cho sự cùng chứng. Đến hiện tại, vẫn chưa có sự lý giải hay liên kết nào cho việc người Nhật và người Hàn sử dụng trứng rất nhiều trong ẩm thực, song không thể chối bỏ sự thật là người dân hai nước này thực sự rất cùng chứng.